Chào cô bác anh chị em và các bạn. Hôm nay Bình Khuyên chia sẻ thêm một món ngon, đó là mực sốt me. Món này mình có thể làm với lại mực ống. Cái mực này là đông đá, thành thử ra mình mua về xong mình phải để trong tủ lạnh, tức là ngăn lạnh 5 độ C. Mình rã đông. Mực sau khi mình lấy ra từ trong tủ lạnh, lúc này mực nó cũng vẫn còn hơi đông đông. Mình không nên xả đông quá, nếu mà nó tan quá thì nó sẽ dễ bị tanh. Cái mình lấy cái vòi nước nè, chế lên cho nó tiếp tục tan, rồi mình gỡ ra từng con. Sau đó cho vô thau nè, mình ngâm. Bởi vì là ở Đức là không có mua được cái mực tươi, nó chỉ có mực đông đá thôi. Và tùy theo mình thích, có thể để cái da hoặc là lột cũng đều được. Mình sẽ lột nha. Sẽ lấy ra 1 kg. Rồi kéo. Lấy hết tất cả ra luôn. Lấy cái tay mình đẩy ra cho nó ra hết những cái dơ trong bụng. Đây là túi mực. Gỡ bỏ ra. Đây là những cái mềm mềm là cái ruột, bỏ ra luôn. Sau đó mình cắt bỏ mắt ra, cẩn thận coi chừng nó văng cái mực ra. Một muỗng canh giấm, một muỗng canh muối, 1 muỗng canh giấm. Rồi để ở đây trong vòng khoảng 2-3 phút để khử cái mùi tanh. Rồi để ngược lên, trút cho cái bụng nó chảy ra ngoài hết nước. Lấy tay vuốt như vậy, cho ra rổ. Món này nguyên liệu có trên màn hình. Mình khuyên nói sơ qua để chị em mình chuẩn bị đi chợ. Đó là mình có 1 kg mực. Sau khi làm sạch, mình đã để ráo nước ở đây. Nửa ký thịt xay, mình chọn cái thịt có nạc có mỡ để cho nhân không có bị khô. 15 g nấm mèo khô, 50 g hành tím, 4 cọng hành lá, tương ớt, 10 g me. Me đó là me vắt, 5 g gừng với lại 40 g tỏi. Gia vị mình có bột nêm gà, đường, muối, nước mắm. Và nếu chị em nào ăn được bột ngọt thì mình cho bột ngọt, tiêu, ngũ vị hương. Trước tiên mình ngâm nấm mèo chờ nở. Me mình sẽ ngâm với lại 100 ml nước sôi. Tỏi mình xay hoặc là bằm nhuyễn đều được. Mình xay cho nhanh nè. Tiếp theo là củ hành tím. Mình xay luôn. Xay luôn gừng. Bốn cái đầu hành. Mình sẽ đập ra. Cho dập xong rồi cái sau đó cắt nhuyễn. Để chúng mình ướp vô trong thịt cho thơm. Còn một chút này mình chừa lại để mình tỉa hoa, chút trang trí lên trên. Cái này thì cắt nhuyễn, chút nêm. Sau đó cái đầu mực anh chị em và các bạn cắt cho nó gọn lại. Cái râu dài mình cắt ra nè. Cái đầu này cũng cắt luôn. Mình chừa cái đầu này lại chút nữa mình nhồi vô. Cái này mình cắt nhuyễn, để chút nữa mình trộn vô chung với thịt nè. Mình cho hơi nhiều dầu một xíu để phi hành tỏi, để cho hành tỏi không có bị hút dầu. Mình chừa 1 muỗng canh hành vuông như vậy để chút xíu nữa mình ướp vô thịt. Còn lại cái này phi thơm. Nên để lửa thiệt lớn luôn. Sau đó mình chừa 1 muỗng canh tỏi, còn lại đây là 1 muỗng canh, mình cho vô hết. Phi chung với hành và nâu vàng. Mình có dầu hành tỏi. Nấm mèo sau khi nở, mình cắt bỏ cái chân nấm này đi rồi rửa lại sạch, vắt ráo.
xay hoặc là bằm đều được. Chị em nào thích cho cái nhân xốp ngon á, mình có thể cho thêm bún tàu ngâm nở. Cho thịt vô. 1 muỗng canh vung hành tím bằm. 1 muỗng canh đậu hành bằm. 1 muỗng cà phê gừng bằm. Nêm vào đây 2 muỗng cà phê bột nêm. 2 muỗng cà phê vung đường. 2 muỗng canh nước mắm. Muỗng canh này là 12ml, 2 muỗng là 24ml. 1/8 muỗng cà phê bột ngũ vị hương. 1 nhúm nhỏ chút xíu xiu bột ngọt. Hoặc chị em nào ăn nhiều hơn thì cho thêm một chút. Dầu hành tỏi vừa phi xong, mình lấy 1 muỗng canh vung. Thêm 1 muỗng canh dầu. 1 muỗng cà phê hành lá cắt nhỏ. Cho hết nấm mèo. Lấy tay mình nhồi cho nó dẻo dính. Rồi cho nhiều tiêu. Rồi cái mình cầm lên nè, đập xuống vậy. Đập xuống vậy. Cho nó dẻo chắc ngon. Rồi mình sẽ để khoảng 15-20 phút cho thấm gia vị. Cái này không có nêm mặn bởi vì chút nữa mình còn làm cái sốt nữa. Hành tỏi phi mình vớt ra đây. Chừa 1 muỗng canh dầu lại trong nồi. Cho 2 muỗng canh nước mắm. 2 muỗng canh đường. 30g. 1/3 muỗng cà phê bột ngọt. Nếu nhà có ăn, không ăn thì khỏi cho. Khi không cho thì mình bớt cái lượng nước mắm đi để không thôi nó bị mặn. Tương ớt thì tùy thích. Mình cho 1 muỗng cà phê. Quậy tan lên. Me mình sẽ dầm ra. Me mình lọc hết vô đây. Rồi bỏ cái xác. Để làm cho sệt sốt thì mình có tinh bột bắp. 2 muỗng canh. Lấy nước lạnh. 1 muỗng cà phê vung tinh bột bắp. Thêm muỗng nữa. Anh chị em và các bạn quậy tan lên. Trước khi đi nhồi mực mình nấu một nồi nước sôi. Mực mình đã để cho thiệt ráo nước luôn rồi. Nhớ để mực thiệt ráo nước. Có 2 cách nhồi mực, đó là mình lấy cái muỗng cà phê nhỏ. Anh chị em và các bạn cho nó vô nè. Cách này thì nó hơi lâu hơn là cái cách mình lấy cái bao ni lông hoặc là túi bắt bông kem. Mình thường nhồi cách này cho nó nhanh. Mình cắt cái đầu này khoảng 2,5 cm. Sau đó xoắn cái đầu này lại. Mình cho vô. Rồi bớt cho thịt nó chạy vô nè. Cách này sẽ giúp cho cái mực nó căng ra. Và mình cũng cho đừng có đầy quá một chút nữa, nó trào ra. Cho nó căng chặt vậy nè. Bóp vô. Mạnh vô nè. Rồi. Sau đó mình cho cái đầu vô lại. Lấy cái tăm. Xỉa. Ghim cho nó dính lại để chút xíu nó không có rớt ra nè. Rồi lần lượt làm cho hết. Có thể sẽ dư khoảng 100g thịt. Tùy theo con mực, con lớn thì nó sẽ hao, còn con nhỏ thì nó dư ra. Anh chị em và các bạn vo viên. Sau đó mình cho vô sửng hấp nè.
Mình sẽ hấp cho đến khi chín là thường 15 phút, tùy theo con mực lớn hay nhỏ. Cái nồi lúc nãy mình cho hết một muỗng canh tỏi còn lại, sau đó phi thơm lên. Sau khi tỏi thơm, hơi có màu nâu thì mình tắt lửa. Quậy hết cái chén sốt, cho vô nấu luôn. Để cho sôi khoảng 1 phút. Cái chén bột, cho từ từ, vừa cho vừa quậy, cho đến khi anh chị em và các bạn thấy nó đặc đúng như ý muốn. Và nhớ đừng đặc quá, bởi vì chút nữa là nó nguội là nó sệt lại đó. Mình thấy nó sệt như vậy nè. Được rồi. Nấu thêm khoảng 1 phút nữa để cho nó không có bị chảy nước. Rồi tắt bếp luôn. Mình đã có sốt. Lúc này mới cho tiêu. Rồi anh chị em và các bạn nếm lại nha. Chua chua, mặn mặn, ngọt ngọt. Nước sốt me. Nó mập uống nu. Và mực đông đá anh thử nó teo. Cái con mực này nó luôn luôn có cái xu hướng nó trào ra ngoài. Thành thử ra khi mà hấp, anh chị em và các bạn trước khi hấp nhớ xăm vô nha. Tức là trước khi hấp mình phải lấy cái cây này nè, mình xăm như vậy. Lấy dao cắt những cái đường vậy cho nó thấm và dễ ăn. Sốt thiệt nóng, mình chan lên nè. Món này mình làm cho gia đình ăn cơm hoặc là ăn chơi, như là một món nhậu cho ông xã, uống bia. Cái sốt nó chảy thiệt ngon luôn. Chua chua mặn mặn ngọt ngọt. Cô bác anh chị em và các bạn cùng làm giống mình khuyên và có cho gia đình thêm món ngon. Bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Đây là món ngon cho sinh nhật con trai mình. Trang trí với ngò hoặc là hành lá nữa. Bên trên mình cho một chút xíu hành tỏi phi.